vừa nấu chín và vừa ăn sống được. Cái ngọt đó thì thường là dùng để nấu các món chính thôi nha các bạn. Đó là đặc điểm của cái hai loại là cải xanh với cải ngọt. Cảm ơn các con rất nhiều ha. Bây giờ mình sẽ vào một cái bước, đó là mình sẽ gói rau để mang về. Cái này con tặng cho ai? Dạ mẹ. Tặng cho mẹ rồi bó kia. Cho ba luôn. Bó này con sẽ tặng cho ai? Tại sao con lại muốn tặng mẹ con? Tại vì mẹ con muốn là Con tặng bó rau này cho ai? Cho mẹ con hả? Con tên gì? Rồi, cảm ơn Phước nha. Con tặng cho ai? Con chỉ chú thôi. Đâu? Bó nào của mẹ nè.